Chào mừng các bạn quay trở lại với kênh Cỏ Crochet. Video này mình sẽ hướng dẫn mọi người móc một chiếc túi len đựng điện thoại như vậy ha. Link mua nguyên liệu mình sẽ để ở phần bình luận cho các bạn tham khảo ha. Đầu tiên mọi người tạo cho mình một nút thắt, sau đó móc lên 16 mũi bính. Kim móc ở đây mình dùng kim móc 3.5 mm nha. Sau khi móc được 16 mũi bính, các bạn đâm kim móc vào chân móc thứ hai tính từ kim móc tính qua chính là chân móc thứ 15 và móc vào đó một mũi móc đơn. Và mình sẽ dùng kim đánh dấu lại mũi này. Tiếp theo các bạn đâm kim móc vào chân móc kế bên và móc vào đó một mũi đơn. Và chúng ta sẽ thao tác như vậy cho đến cuối hàng ha. Mỗi chân các bạn móc vào đó một mũi móc đơn. Đây là mình đã móc đến cuối hàng và mình sẽ móc vào chân bính cuối cùng này một mũi đơn. Sau đó mình sẽ móc thêm vào chân bính này thêm một mũi đơn nữa. Ta có 2 mũi đơn chung chân. Như vậy là chúng ta vừa tăng một mũi để tạo thành độ cong của phần đáy túi. Tiếp theo các bạn đâm kim móc vào mặt phía bên kia của chân bính và móc vào đó mỗi chân một mũi móc đơn như bình thường. Đây là mình đã móc đến cuối vòng và đây là chân móc cuối cùng, mình sẽ móc vào đây 2 mũi đơn chung chân. Tương tự như bên kia mình tăng một mũi thì bên này của mình cũng sẽ tăng một mũi để tạo thành độ cong. Và để kết thúc vòng này mình sẽ gỡ ghim đánh dấu ra và đâm kim móc vào chân mà mình vừa gỡ ghim đánh dấu và thực hiện một mũi dời. Và mình sẽ dùng ghim đánh dấu lại mũi dời mới này. Kết thúc vòng này chúng ta sẽ có tổng số 32 chân mũi bằng 15 chân mũi nhân 2 cộng 2 chân mũi mình tăng hai bên. Để bắt đầu hàng thứ hai thì các bạn lên cho mình một bính, sau đó đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và thực hiện một mũi nửa kép. Sau đó ở các chân móc tiếp theo các bạn cứ móc vào đó mỗi chân một mũi nửa kép cho đến cuối vòng ha. Đây là mình đã móc đến cuối vòng này và để kết thúc vòng mình sẽ gỡ ghim đánh dấu ra. Đây chính là mũi dời của hàng trước, mình sẽ không móc vào. Bên cạnh mũi dời sẽ là bính đầu tiên mà mình lên lúc đầu mình cũng không móc vào. Các bạn móc vào chân móc đầu tiên chính là chân thứ hai tính từ mũi dời tính qua và móc vào đó một mũi dời và mình sẽ dùng ghim đánh dấu lại mũi dời mới của hàng này. Các bạn lưu ý ha, mặt mà mình đang móc sẽ là mặt ngoài. Để bắt đầu hàng thứ ba thì các bạn cũng lên cho mình một bính, sau đó sẽ đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và móc một mũi nửa kép. Chân móc đầu tiên chính là chân mà mình vừa thực hiện mũi dời á. Sau đó các chân móc còn lại mỗi chân các bạn móc vào đó một mũi nửa kép cho đến cuối vòng chúng ta sẽ có tổng số là 32 mũi nửa kép. Đây là mình đã móc đến cuối hàng. Sau khi móc được đủ 32 mũi móc nửa kép vào 32 chân mũi thì mình sẽ gỡ ghim đánh dấu này ra. Đây chính là mũi dời của hàng trước, bên cạnh nó là chân bính đầu tiên và bên cạnh chân bính đầu tiên sẽ là chân móc đầu tiên. Mình sẽ móc vào đây một mũi dời và dùng ghim đánh dấu mũi dời của hàng mới này. Các hàng tiếp theo các bạn thao tác tương tự hàng 2 và hàng 3 ha. Và đây là mình đã móc lên được tổng cộng là 17 hàng. Để kết thúc hàng này thì tương tự mình sẽ đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và thực hiện một mũi dời và dùng ghim đánh dấu lại mũi dời của hàng mới này. Số hàng ở đây phụ thuộc vào độ cao của chiếc điện thoại của bạn ha. Ở đây khi mà mình móc lên 17 hàng này thì đã cao bằng 2/3 cái điện thoại của mình rồi. Các bạn cũng canh tương tự như vậy ha. Tiếp theo chúng ta sẽ tiến hành đi làm phần miệng. Thì ở hàng thứ 18 này đầu tiên các bạn cũng móc như bình thường. Các bạn đâm vào mỗi chân móc và móc vào đó một mũi nửa kép ở 8 chân móc đầu tiên. Công thức tính ở đây đó là mỗi vòng á, chúng ta có tổng số là 32 chân mũi và ở đây mình sẽ móc một nửa số chân mũi và một nửa số chân mũi còn lại mình sẽ làm phần miệng. Một nửa của 32 sẽ là 16 chân. Tuy nhiên 16 chân này mình sẽ chia ra hai bên. Bên này mình sẽ móc 8 chân và bên kia mình sẽ móc 8 chân. Sau khi móc được 8 mũi nửa kép ở 8 chân đầu, tiếp theo các bạn sẽ móc lên cho mình 16 mũi bính. Độ dài mũi bính này để mình tạo thành cái miệng cho cái túi á.
Sau khi lên được 16 mũi bính, các bạn sẽ đếm 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Mình sẽ bỏ qua 16 chân móc và móc vào chân móc thứ 17 này. Một mũi nửa kép. Tiếp theo thì vòng này chúng ta còn tổng cộng là 7 chân móc. Các bạn móc vào mỗi chân một mũi nửa kép ha. Như vậy là phía bên này mình có 7 chân cộng một chân mình vừa thực hiện là 8 chân. Bên kia mình có 8 chân nửa kép. Và ở giữa là mình có tổng cộng là 16 mũi bính, cộng lại là sẽ thành 32 mũi. Để kết thúc hàng thứ 18 này mình sẽ gỡ ghim đánh dấu ra, sau đó đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và thực hiện một mũi dời, và mình sẽ dùng ghim đánh dấu lại mũi dời của hàng mới này. Tiếp theo hàng thứ 19 các bạn sẽ lên một bính và đâm kim móc vào mỗi chân móc và thực hiện một mũi nửa kép như bình thường, và đến cuối vòng chúng ta sẽ có tổng số là 32 mũi nửa kép. Chỗ dây bính này thì mình cũng cứ móc tương tự, các bạn đâm kim móc vào mỗi chân bính và móc lên một mũi nửa kép như bình thường thôi ha. Đây là mình đã móc đến cuối vòng 19, và để kết thúc vòng này mình sẽ đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và thực hiện một mũi dời và dùng ghim đánh dấu lại mũi dời mới này. Tiếp theo hàng thứ 20 và hàng thứ 21 các bạn móc tương tự như hàng thứ 19. Mỗi chân các bạn móc vào đó một mũi nửa kép, và cho đến cuối vòng mỗi vòng chúng ta sẽ có tổng số là 32 mũi nửa kép. Để móc hàng thứ 22 thì đầu tiên các bạn lên một bính, sau đó đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và móc một mũi nửa kép. Chân móc thứ hai mình cũng móc vào đó một mũi nửa kép. Tiếp theo mình sẽ tiến hành móc một mũi giảm bằng cách đâm kim móc vào chân móc thứ ba, sau đó đâm kim móc vào chân móc thứ tư, rồi mình sẽ dời một mũi dời. Như vậy trên kim còn 3 dây và mình sẽ dùng kim kéo qua 3 dây này. Tiếp theo ở chân thứ 5 và thứ 6, mỗi chân các bạn móc vào đó một mũi nửa kép. Như vậy công thức của hàng này đó là 2 mũi nửa kép ở hai chân, sau đó sẽ đến một mũi giảm, sau đó lại đến 2 mũi kép ở hai chân. Và đây là mình đã móc đến cuối vòng thứ 22. Để kết thúc vòng thì mình sẽ gỡ ghim đánh dấu ra và đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và thực hiện một mũi dời. Sau đó chúng ta sẽ dùng ghim đánh dấu lại mũi dời mới này. Để bắt đầu hàng thứ 23, các bạn lên cho mình một bính, sau đó đâm kim móc vào mỗi chân móc và móc vào đó một mũi nửa kép. Như vậy ở hàng này chúng ta sẽ giữ nguyên số chân móc so với hàng thứ 22, không tăng không giảm ha. Các bạn cứ móc vào mỗi chân một mũi nửa kép. Và đây là mình đã móc đến cuối hàng. Để kết thúc hàng này thì mình sẽ đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và thực hiện một mũi dời. Sau đó chúng ta sẽ dùng ghim đánh dấu lại mũi dời mới này. Hàng thứ 24 và hàng thứ 25 các bạn thao tác tương tự như hàng thứ 22 ha. Ở đây mình quay nó hơi bị khuất á, các bạn cứ thao tác tương tự như hàng thứ 22. Các bạn móc vào hai chân móc đầu tiên, mỗi chân một mũi nửa kép, sau đó sẽ đến một mũi giảm ở chân thứ ba và thứ tư. Và chân thứ 5 và thứ 6 mình sẽ móc vào mỗi chân một mũi nửa kép, sau đó lại đến một mũi giảm. Đây là mình đã kết thúc hàng thứ 25. Mình sẽ gỡ ghim đánh dấu, đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và thực hiện một mũi dời. Như vậy sau khi móc xong hàng thứ 25 thì phần lỗ ở đây còn nhỏ xíu à. Các bạn có thể dùng kim khâu len may cái lỗ này lại cũng được. Ở đây thì mình dùng kim móc luôn. Mình sẽ móc các mũi dời để khâu cái lỗ này lại. Và để kết thúc phần đầu này thì mình sẽ móc lên một bính,
sau đó rút dây len qua và cắt dây. Sau đó chúng ta sẽ dùng kim khâu len, mình sẽ giấu đoạn dây thừa này vào phần trong của túi ha. Như vậy là chúng ta đã cơ bản hoàn thành xong phần thân của túi đựng điện thoại rồi. Kích thước chiếc túi mà mình đang móc đó là cao 18cm và ngang là 9cm, bỏ vừa điện thoại nhỏ và điện thoại lớn luôn ha. Tiếp theo mình sẽ hướng dẫn mọi người móc chiếc tai. Thì đầu tiên các bạn tạo một vòng tròn ma thuật. Ở đây mình dùng len màu trắng ha và kim móc 3.5mm. Các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, sau đó móc lên một mũi bính. Tiếp theo chúng ta sẽ móc vào vòng tròn ma thuật này tổng cộng là 10 mũi móc kép. Sau khi móc được 10 mũi móc kép, chúng ta sẽ tiến hành đi rút dây ngắn này lại và mình sẽ kết thúc vòng tròn ma thuật bằng cách đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và thực hiện một mũi dời. Tiếp theo thì các bạn lên cho mình một bính, sau đó rút dây len qua và cắt dây. Tiếp theo các bạn tạo cho mình thêm một vòng tròn ma thuật nữa, nhưng mà thay vì móc 10 mũi kép như phần màu trắng á, thì phần màu nâu các bạn tăng lên thành 12 mũi kép nha. Thì phần màu nâu nó sẽ to hơn phần màu trắng. Sau đó chúng ta sẽ dùng keo nến và dán phần màu trắng này vào phần màu nâu, và mình sẽ dùng kim khâu len để kết phần tai này vào phần thân. Đây là sau khi mình đã may xong hai tay. Tiếp theo chúng ta sẽ tiến hành đi làm phần môi. Ở đây mình sẽ dùng len hồng. Đầu tiên các bạn tạo cho mình một nút thắt. Sau đó chúng ta sẽ đâm kim móc vào phần miệng và kéo nút thắt này qua. Sau đó các bạn lên cho mình một mũi bính. Tiếp theo các bạn đâm kim móc vào chân móc bên cạnh và thực hiện một mũi đơn, và chúng ta cứ thao tác như vậy cho đến cuối vòng ha. Mỗi chân chúng ta móc vào đó một mũi đơn và các bạn viền hết phần miệng này cho đến cuối vòng, và mình sẽ gặp lại các bạn ở cuối vòng ha. Đây là mình đã móc đến cuối vòng rồi, và để kết thúc vòng này mình sẽ đâm kim móc vào chân móc đầu tiên và thực hiện một mũi dời. Để tí nữa dễ nhìn á, thì mình sẽ dùng ghim đánh dấu lại mũi dời này. Để bắt đầu hàng thứ hai của phần miệng, các bạn đâm kim móc vào mỗi chân móc và móc lên một mũi đơn, giống như hàng 1 hồi nãy luôn. Tuy nhiên ở hàng 2 này chúng ta sẽ tiến hành tăng mũi ở hai phần góc của phần miệng. Và cách thức thực hiện như sau: khi mà các bạn đã móc mỗi chân một mũi đơn đến phần góc miệng bên này nè, thì ở 3 chân móc ở phía giữa này các bạn tiến hành tăng mũi cho mình. Thay vì mỗi chân móc một mũi đơn thì các bạn móc vào mỗi chân hai mũi đơn. Đây là mũi đơn thứ nhất, đây là mũi đơn thứ hai. Tiếp theo ở chân móc thứ hai các bạn cũng móc vào đó hai mũi đơn, và chân móc thứ ba này mình cũng móc vào đó hai mũi đơn chung chân. Sau đó những chân móc tiếp theo các bạn thao tác như lúc đầu, các bạn móc vào mỗi chân một mũi đơn thôi, và các bạn cứ thao tác như vậy cho đến cuối vòng ha. Đây là mình đã móc đến cuối vòng của hàng 2 rồi nè. Mình sẽ gỡ ghim đánh dấu ra. Ghim đánh dấu này thì mình chỉ đánh dấu để mình biết khi nào là mình hết vòng thôi ha. Tương tự như bên kia thì bên này mình cũng sẽ tăng mũi ở 3 chân ở phần góc miệng. Chân đầu tiên mình sẽ móc hai mũi đơn chung chân.
Chân thứ hai mình cũng sẽ móc 2 mũi đơn chung chân. Và chân thứ ba mình cũng sẽ móc 2 mũi đơn chung chân. Như vậy là chúng ta tăng được 3 mũi ở bên phần miệng này, và bên phần góc miệng kia mình cũng đã tăng được 3 mũi. Tiếp theo, đối với hàng thứ 3, các bạn cũng thao tác tương tự như hàng thứ hai, tuy nhiên thay vì tăng 3 mũi ở 3 chân thì mình sẽ tiến hành tăng 6 mũi ở 6 chân. Hàng thứ tư thì lúc đầu các bạn cứ móc vào mỗi chân một mũi đơn như bình thường ha. Và các bạn thao tác cho đến bên góc bên này. Đây là mình đã móc đến phần góc miệng bên này. Bây giờ 6 chân ở giữa phần miệng này mình sẽ tiến hành tăng mũi. Mỗi chân mình sẽ móc vào đây 2 mũi đơn chung chân. Đây là mình đã tăng mũi ở 6 chân phần góc miệng. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tiếp theo chúng ta sẽ móc vào mỗi chân một mũi móc đơn như lúc đầu ha. Và các bạn cứ móc như vậy cho đến phần góc miệng bên này. Đây là mình đã móc đến cuối vòng thứ 3 và còn 6 chân mũi ở phần góc miệng bên này. Mình sẽ thao tác tương tự ở phần góc miệng bên kia. Mình sẽ tiến hành tăng mũi ở 6 chân. Mỗi chân các bạn móc vào 2 mũi móc đơn. Như vậy là chúng ta hoàn thành xong hàng thứ 3. Đối với hàng thứ tư ở đây thì mình sẽ móc vào mỗi chân một mũi móc đơn cho đến cuối vòng ha. Chúng ta sẽ không tiến hành tăng mũi nữa. Và đối với hàng thứ 5 các bạn cũng thao tác tương tự luôn. Mỗi chân các bạn móc vào đó một mũi đơn. Đây là sau khi mình móc xong hàng thứ 5 rồi nè. Để kết thúc thì mình sẽ móc một mũi dời, sau đó lên một mũi bính, kéo dây len qua và cắt dây. Tiếp theo chúng ta sẽ tiến hành đi dấu đoạn len thừa này bằng kim khâu len. Như vậy là chúng ta vừa hoàn thành xong phần miệng rồi ha. Tiếp theo thì chúng ta sẽ tiến hành đi móc phần mắt cho nó. Ở đây phần lòng trắng của mắt á, các bạn móc cho mình một vòng tròn ma thuật với tổng cộng là 6 mũi đơn ha. Chúng ta sẽ móc 2 vòng tròn ma thuật như vậy. Phần tròn đen thì mình dùng nút mắt nhựa. Sau đó chúng ta sẽ dùng keo nén và đính nó vào như thế này. Các bạn có thể trang trí thêm tùy thích ha. Ở đây thì mình móc thêm một cái túi nhỏ như thế này. Thì cách móc cái túi này thì ở video trước, video móc túi đựng son á, mình đã chỉ rồi. Thì các bạn xem video đó lại giúp mình nha. Ở video đó mình cũng có chỉ cách móc tròng mắt rồi á. Còn phần túi ở đó thì nhỏ hơn ở đây. Thì các bạn có thể tăng số mũi bính lúc đầu lên. Thì chúng ta sẽ được tương tự như vậy. Tiếp theo thì mình sẽ chỉ các bạn móc hai cái tay ha. Mình dùng len cùng màu với phần thân để làm phần tay ha. Thì đầu tiên các bạn tạo một nút thắt, sau đó móc lên 16 mũi bính. Kim móc ở đây mình dùng là kim móc 3.5mm luôn nha. Sau khi lên được 16 mũi bính, các bạn đâm kim móc vào chân móc thứ hai, tính từ kim móc tính qua chính là chân thứ 15 và móc vào đây 2 mũi đơn chung chân. Sau đó các bạn đâm kim móc vào chân móc bên cạnh và móc vào đó một mũi đơn. Và các chân móc còn lại các bạn cứ thao tác tương tự, mỗi chân các bạn móc vào đó một mũi đơn cho đến hết hàng ha. Đây là mình đã móc đến cuối hàng và để kết thúc thì mình sẽ
kéo đoạn dây ngắn này qua, sau đó mình sẽ thắt chặt lại và mình sẽ dùng keo nến để đính cái tay này vào phần thân. Các bạn làm hai tay hai bên ha. Phần tay này thì các bạn có thể dán tùy thích ha, dán phía trên hoặc phía dưới đều được. Đây là sau khi mình dùng keo nến và mình dán xong rồi nè. Tiếp theo thì mình sẽ hướng dẫn mọi người móc phần dây đeo ha. Ở đây thì mình dùng len cùng màu với phần thân để làm phần dây đeo luôn. Đầu tiên thì các bạn tạo cho mình một nút thắt. Sau đó chúng ta sẽ dùng kim móc đâm vào một chân móc ở phía sau lưng này và mình sẽ kéo nút thắt này qua. Sau đó các bạn sẽ móc lên các mũi bính sao cho đạt được độ dài như mong muốn ha. Đây là mình đã móc lên các mũi bính độ dài khoảng 80 cm rồi nè. Tiếp theo thì các bạn sẽ đâm kim móc vào phần góc bên phía bên này và thực hiện một mũi dời. Sau đó chúng ta sẽ đâm vào mỗi chân bính và móc vào đây một mũi dời cho đến hết cái dây này ha. Việc móc mũi dời vào đây là mình muốn cho cái dây nó to hơn để nó đỡ bị giãn hơn á. Các bạn móc mũi bính không á thì khi mà mình đeo mình bỏ điện thoại nặng vào á, thường nó sẽ bị giãn dây ra. Đây là mình đã móc đến cuối dây rồi nè, và để kết thúc thì mình sẽ lên một mũi bính và mình sẽ tiến hành cắt dây len. Sau đó mình sẽ tiến hành đi cột gút hai đoạn dây thừa này lại và mình sẽ dùng kim móc để giấu nó vào phần trong của túi nha. Đây là sau khi mình hoàn thành xong phần dây đeo nè. Như vậy là mình đã vừa hoàn thành xong một chiếc túi đựng điện thoại rồi. Chúc các bạn thành công ha, đừng quên đăng ký, like, share ủng hộ mình nha. Bye bye.